Trong bối cảnh chi phí sản xuất tăng cao và nhiều doanh nghiệp, hộ gia đình đang gặp khó khăn, việc giảm tiền thuê đất trở thành một giải pháp được nhiều người quan tâm. Chính sách này không chỉ giúp giảm gánh nặng tài chính mà còn góp phần duy trì sản xuất, thúc đẩy phục hồi kinh tế. Hôm nay, chúng ta cùng nhau trò chuyện về chính sách giảm tiền thuê đất năm 2025, xem quy trình thực hiện ra sao, những điểm mới và các ví dụ gần gũi trong thực tế. Xin chào quý vị khán giả. Xin chào chuyên gia. Có khá nhiều người thắc mắc rằng tiền thuê đất là gì và tại sao cần giảm trong năm nay, thưa chuyên gia? À vâng, thực ra tiền thuê đất là khoản nghĩa vụ tài chính mà người sử dụng đất phải nộp cho nhà nước khi được cho thuê. Tuy nhiên, với tình hình kinh tế hiện nay, chi phí sản xuất liên tục tăng và nhiều doanh nghiệp, hộ gia đình và tổ chức gặp khó khăn trong việc duy trì hoạt động. Vì vậy, việc giảm tiền thuê đất trở thành một giải pháp thiết thực giúp họ thở phào và tiếp tục sản xuất. Vậy theo chuyên gia, điểm mới quan trọng nhất trong chính sách giảm tiền thuê đất năm 2025 là gì? Vâng, điểm nổi bật năm nay là sự kết hợp giữa Luật Đất đai 2024 và Nghị định 230/2025. Cả hai văn bản này đã làm rõ thủ tục, mở rộng đối tượng được giảm và quy định thời hạn xử lý hồ sơ, từ đó giúp chính sách trở nên minh bạch và công bằng hơn. Ví dụ trước đây, nhiều doanh nghiệp thuê đất theo phương thức trả tiền hàng năm gặp khó trong việc được giảm vì luật chưa quy định rõ ràng. Nhưng với Nghị định 230, họ hoàn toàn có thể được giảm nếu sử dụng đất vào mục đích sản xuất kinh doanh hợp pháp. Dạ vâng. Chuyên gia có thể giải thích cho khán giả cơ sở pháp lý của chính sách giảm tiền thuê đất năm 2025 không? Vâng, để nắm rõ chính sách giảm tiền thuê đất năm 2025, chúng ta cần hiểu 3 nhóm văn bản pháp lý quan trọng. Một là Luật Đất đai 2024. Đây là văn bản chủ chốt có hiệu lực từ năm 2025, đặt ra nền tảng pháp lý cao nhất. Trong đó, Điều 157, khoản 1 nêu rõ những trường hợp được giảm tiền thuê đất. Nói cách khác, đây chính là xương sống xác định ai sẽ được hưởng ưu đãi. Hai là Nghị định 230/2025 EDCP. Văn bản này triển khai chi tiết các quy định của Luật Đất đai, hướng dẫn cơ chế, thủ tục và phạm vi áp dụng giảm tiền thuê đất. Điểm nổi bật là nghị định mở rộng đối tượng được giảm, đảm bảo chính sách sát thực tế và phù hợp với mục tiêu hỗ trợ phục hồi kinh tế sau đại dịch. Ba là thông tư hướng dẫn và văn bản địa phương do Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Tài chính cùng Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành ban hành. Những văn bản này cung cấp hướng dẫn chi tiết từ việc tiếp nhận hồ sơ, thẩm định đến ra quyết định giảm tiền thuê đất, giúp người dân và doanh nghiệp dễ dàng thực hiện thủ tục theo đúng quy định. Vậy là các văn bản này kết hợp với nhau tạo thành một hành lang pháp lý đồng bộ, đúng không chuyên gia? Đúng vậy, nhờ đó, nhà nước và người sử dụng đất đều có căn cứ rõ ràng khi thực hiện chính sách, giảm rủi ro tranh chấp hoặc là áp dụng sai đối tượng. Chuyên gia có thể chia sẻ một số thay đổi tích cực so với giai đoạn trước không? Vâng, có 3 thay đổi lớn, đó là mở rộng phạm vi đối tượng được giảm, bao gồm cả những trường hợp chưa được nêu trong Luật Đất đai. Quy định rõ thời hạn giải quyết hồ sơ, tối đa 30 ngày kể từ khi nhận đủ giấy tờ hợp lệ. Trước đây, việc chậm trễ, ách tắc hành chính khá phổ biến. Tăng cường minh bạch và kiểm soát rủi ro và tránh tình trạng lợi dụng kẽ hở pháp luật để hưởng ưu đãi sai đối tượng. Rất hay. Vậy theo chuyên gia, ai là đối tượng được giảm tiền thuê đất năm 2025? Đây là phần mấu chốt cần đặc biệt lưu ý. Theo Luật Đất đai 2024, Điều 157, khoản 1, ta có thể chia các trường hợp được giảm tiền thuê đất thành nhóm cứng, tức là nhóm quy định rõ ràng, bắt buộc áp dụng. Cụ thể gồm doanh nghiệp sử dụng đất cho sản xuất, kinh doanh thuộc lĩnh vực hoặc là địa bàn ưu đãi đầu tư. Ví dụ, một công ty chế biến nông sản hoạt động ở vùng sâu, vùng xa. Tuy nhiên, không áp dụng cho các dự án xây dựng nhà ở thương mại hoặc đất dịch vụ. Dự án phục vụ chính sách xã hội và nhà ở an sinh như nhà ở cho người có công, liệt sĩ, thương binh, hộ nghèo hoặc nhà lưu trú công nhân. Đất dành cho phát triển hạ tầng thiết yếu gồm sân bay, bãi đỗ xe, đường sắt chuyên dùng, công trình cấp nước sạch, hệ thống thoát nước và xử lý nước thải. Đất phục vụ nghiên cứu khoa học và đổi mới sáng tạo, chẳng hạn phòng thí nghiệm, cơ sở ươm tạo công nghệ, trung tâm thử nghiệm. Dạ vâng. Nhóm thứ hai thì sao thưa chuyên gia? Tiếp theo là nhóm mở rộng được quy định tại Nghị định 230/2025 nhằm tạo thêm cơ hội hỗ trợ cho nhiều đối tượng hơn. Cụ thể gồm doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn, chẳng hạn như một hợp tác xã nuôi trồng thủy sản ở miền Trung, góp phần phát triển kinh tế địa phương và tạo việc làm cho người dân. Người sử dụng đất trả tiền thuê đất hàng năm để phục vụ sản xuất, kinh doanh. Đây là nhóm phổ biến nhất, thường gặp ở các doanh nghiệp nhỏ và hộ kinh doanh đang trực tiếp sử dụng đất làm mặt bằng sản xuất. Các đơn vị sự nghiệp công lập, hợp tác xã và liên hiệp hợp tác xã hoạt động trong lĩnh vực nông và lâm, thủy sản, những tổ chức đóng vai trò quan trọng trong việc ổn định nguồn cung và phát triển nông nghiệp bền vững. Như vậy, chính sách vừa bảo đảm hỗ trợ kinh tế, xã hội, vừa khuyến khích đầu tư có chọn lọc. Nhưng theo chuyên gia, có rủi ro nào không? Vâng,
Bất kỳ chính sách hỗ trợ nào cũng tiềm ẩn rủi ro nếu không được thực hiện chặt chẽ. Một số điểm đáng lưu ý gồm: khó xác định ranh giới rõ ràng giữa dự án thuộc lĩnh vực ưu đãi đầu tư và dự án nông nghiệp, đôi khi cách hiểu giữa trung ương và địa phương không thống nhất, dễ gây lúng túng khi áp dụng. Nguy cơ bị lợi dụng chính sách khi một số doanh nghiệp có thể kê khai sai mục đích sử dụng đất để hưởng ưu đãi không đúng quy định. Áp lực thẩm định lớn do lượng hồ sơ xin giảm tiền thuê đất nhiều khiến cơ quan xử lý dễ bị quá tải và kéo dài thời gian xét duyệt. Khó xử lý khi phát hiện sai phạm, nếu sau này xác minh doanh nghiệp không đủ điều kiện, việc thu hồi hoặc hoàn trả số tiền đã giảm sẽ rất phức tạp, thậm chí dẫn đến tranh chấp và khiếu nại kéo dài. Vậy để tránh rủi ro, doanh nghiệp và hộ gia đình cần làm hồ sơ như thế nào, thưa chuyên gia? Bước 1. Chuẩn bị hồ sơ. Hồ sơ giống như trái tim của thủ tục, nếu thiếu thì không làm được gì cả. Bạn cần chuẩn bị đơn xin giảm tiền thuê đất theo mẫu của tỉnh hoặc huyện, giấy tờ chứng minh bạn được giảm, ví dụ sổ đỏ, hợp đồng thuê đất, giấy phép đầu tư hoặc quyết định thuê đất, bản đồ đất hoặc giấy tờ kỹ thuật nếu cần, bản sao có dấu xác nhận của các giấy tờ quan trọng, tài liệu khác nếu cơ quan nhà nước yêu cầu thêm. Trước khi nộp, nhớ kiểm tra kỹ để không bị thiếu sai hoặc trùng giấy tờ nhé. Bước 2. Nộp hồ sơ. Bạn có thể chọn nộp theo cách thuận tiện nhất, mang đến trực tiếp Sở Tài nguyên và Môi trường hoặc Phòng Tài nguyên, Môi trường ở huyện, gửi qua bưu điện, nộp trực tuyến trên trang web dịch vụ công, hoặc nộp qua một cửa liên thông nếu địa phương bạn có hệ thống này. Vâng, chuyên gia có thể đưa ra ví dụ cho khán giả dễ hình dung được không? Giả sử chị Lan ở Bình Dương thuê đất để xây dựng xưởng chế biến nông sản. Chị chuẩn bị hồ sơ gồm giấy đề nghị giảm, hợp đồng thuê, bản đồ thửa đất, giấy phép đầu tư. Sau đó nộp trực tiếp cho Phòng Tài nguyên, Môi trường. Nếu hồ sơ đầy đủ, trong vòng 30 ngày, chị sẽ nhận quyết định giảm tiền thuê đất. Số tiền giảm sẽ trừ vào kỳ tiếp theo hoặc được hoàn trả nếu không còn kỳ thuê. Bước 3. Kiểm tra hồ sơ. Sau khi bạn nộp xong, cơ quan nhà nước sẽ bắt đầu kiểm tra hồ sơ của bạn. Họ sẽ xem hồ sơ có đầy đủ và đúng chưa. Nếu còn thiếu giấy tờ, họ sẽ gọi hoặc gửi thông báo để bạn bổ sung. Khi mọi thứ đã đúng, họ sẽ ra quyết định giảm tiền thuê đất thường trong vòng 30 ngày, tức là khoảng 1 tháng. Thưa chuyên gia, nếu người sử dụng đất đã nộp tiền trước khi có quyết định giảm thì sao? Số tiền thừa sẽ được trừ vào kỳ thuê tiếp theo, hoàn trả nếu không còn kỳ thuê. Nếu phát hiện sai phạm sau đó, số tiền giảm sẽ bị thu hồi kèm tiền chậm nộp. Bước 4. Kiểm tra và xử lý nếu làm sai. Sau khi có quyết định giảm tiền thuê đất, nhà nước sẽ tiếp tục theo dõi để mọi việc diễn ra đúng quy định. Họ sẽ kiểm tra và giám sát xem người được giảm tiền có dùng đất đúng mục đích hay không. Công khai danh sách những người, doanh nghiệp được giảm tiền để ai cũng biết và giám sát cùng. Nếu phát hiện ai khai gian hoặc dùng đất sai mục đích, nhà nước sẽ xử lý nghiêm để đảm bảo công bằng cho tất cả mọi. Chuyên gia có thể phân tích tác động của chính sách giảm tiền thuê đất đối với người dân và doanh nghiệp không? Chính sách này mang lại rất nhiều điều tốt, nhưng cũng có một vài khó khăn cần chú ý. Điều tốt đó là giúp bớt gánh nặng tiền bạc cho doanh nghiệp, nhất là khi giá vật liệu đang tăng cao. Khuyến khích đầu tư vào những vùng còn khó khăn để phát triển đồng đều hơn. Giúp nông dân và ngành nông nghiệp phát triển mạnh hơn, có cơ hội đổi mới máy móc, công nghệ. Thể hiện sự công bằng, giúp đỡ người có công, hộ nghèo và những ai thật sự cần được hỗ trợ. Nhưng khó khăn là hồ sơ quá nhiều, nhân viên nhà nước có thể làm không xuể. Mỗi địa phương hiểu và làm khác nhau, dễ xảy ra nhầm lẫn. Ngân sách địa phương bị áp lực vì phải chi thêm để hỗ trợ. Một số người có thể kê khai sai diện tích hoặc mục đích dùng đất. So với các năm trước, năm 2025 là bước tiến lớn, nhiều đối tượng hơn được hưởng, thời hạn nộp hồ sơ rõ ràng hơn và quy định xử lý sai phạm chặt chẽ hơn. Cảm ơn chuyên gia. Như vậy, chính sách giảm tiền thuê đất năm 2025 không chỉ là một hỗ trợ kịp thời cho doanh nghiệp, hộ gia đình và tổ chức thuê đất, mà còn được thiết kế rõ ràng, minh bạch và công bằng, đồng thời giảm thiểu rủi ro tranh chấp. Đúng vậy, thưa chị. Tuy nhiên, để chính sách phát huy hiệu quả, cần có sự phối hợp đồng bộ từ hướng dẫn chi tiết, hệ thống tiếp nhận hồ sơ, đến kiểm tra, giám sát và xử lý sai phạm. Đồng thời, người sử dụng đất cũng phải chủ động tìm hiểu, chuẩn bị hồ sơ đầy đủ và tuân thủ quy định. Quý vị khán giả thân mến, nếu thấy buổi trò chuyện hôm nay hữu ích, hãy chia sẻ để nhiều người hiểu đúng quy định mới. Và đừng quên đăng ký kênh web Giáo dục TV để nhận thêm nhiều video hướng dẫn về pháp lý đất đai, đầu tư bất động sản mới nhất nhé. Hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.